Dưới bóng thời gian chảy trôi, con người không ngừng tìm kiếm những giá trị đích thực của cuộc sống. Trong thế giới hiện đại đầy xô bồ, vội vã, liệu có khi nào bạn tự hỏi điều gì làm nên cốt cách, bản lĩnh và tâm hồn của một người đàn ông? Đó không phải là những gì người ta nhìn thấy từ vẻ bề ngoài, mà chính là những điều được xây dựng từ bên trong, từ những kinh nghiệm sống, từ những thử thách và nghịch cảnh mà anh ta đã vượt qua. Khi đối diện với khó khăn, người ta có thể dễ dàng thấy sự mạnh mẽ hay yếu đuối của một người. Nhưng điều quan trọng hơn là thái độ trước khó khăn đó. Người đàn ông có thể điềm tĩnh, biết khi nào cần lùi bước và khi nào cần đứng lên. Anh ta hiểu rằng không phải lúc nào sự quyết đoán và mạnh mẽ cũng thể hiện bằng hành động, mà có thể được bộc lộ qua sự kiên nhẫn, nhẫn nại và lòng dũng cảm trong việc chấp nhận thực tại. Trong cuộc hành trình dài của cuộc đời, người đàn ông không chỉ tìm thành công mà còn tìm kiếm sự trọn vẹn trong tâm hồn, những giá trị cốt lõi và vững bước trước những biến động của cuộc sống. Những phẩm chất đó không được định nghĩa qua lời nói, mà chỉ có thể cảm nhận qua từng hành động, từng cử chỉ và qua cách anh ta đối xử với mọi người xung quanh. Liệu những giá trị ấy có còn tồn tại trong thế giới hiện nay? Hãy cùng chiêm nghiệm và tự mình khám phá những phẩm chất thầm lặng nhưng vô cùng quý giá này. Nhiều người thường nhầm lẫn rằng tiền tài và địa vị là thước đo quan trọng nhất để đánh giá sự thành công và giá trị của một người đàn ông. Sự hiểu lầm này khiến nhiều người chạy theo cuộc đua không hồi kết để tích lũy của cải và quyền lực, cho rằng đó là con đường duy nhất để khẳng định bản thân. Tuy nhiên, từ ngàn xưa, cổ nhân đã nhận ra rằng các yếu tố vật chất không thể tạo nên giá trị thật sự của con người. Khổng Tử từng dạy: nhân bất học, bất tri nghĩa. Con người nếu không học hỏi thì không thể hiểu được đạo lý. Giá trị đích thực của một người không nằm ở tài sản họ có, mà ở phẩm chất và đạo đức của họ. Cổ nhân đã để lại cho chúng ta những bài học quý báu về cách nhìn nhận giá trị của một người đàn ông. Giá trị chân thực ấy không đến từ vẻ ngoài hào nhoáng, mà từ những phẩm chất sâu thẳm bên trong. Những vĩ nhân như Khổng Tử, Lão Tử, Chúa Jesus, Đức Phật và Hồ Chí Minh, chủ tịch vĩ đại của đất nước, đều sống và hành động theo những giá trị này, để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử nhân loại. Người xưa khi đánh giá một người có thể làm nên đại sự hay không, thường xem xét ý chí và tinh thần của người đó. Những tể tướng như Chu Công Đán, Quản Trọng, Yến Tử hay Phạm Trọng Yểm đều có chung một đặc điểm: lòng họ luôn chứa đựng thiên hạ, và họ luôn theo đuổi lý tưởng của mình. Người đàn ông bình thường nếu không có chí tiến thủ, sẽ sống không có mục tiêu, lãng phí cuộc đời trôi dạt như bèo nước. Gia Cát Lượng, thừa tướng nhà Thục Hán nổi danh với trí tuệ kiệt xuất, từng nói: trí đương tồn cao viễn, nghĩa là con người cần xác lập chí hướng to lớn, xa vời. Điều này nhấn mạnh rằng, để đạt được mục tiêu, người ta cần có sức mạnh và quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, không ngừng tiến bước. Trong gia đình, nếu người đàn ông không có chí hướng, cảnh nhà khó lòng thịnh vượng. Phụ nữ khi đánh giá người đàn ông thường coi trọng sự cầu tiến, trong khi đàn ông khi nhìn nhận người khác thường quan tâm đến chí hướng. Cái chí của người đàn ông bao gồm khí chất và chí hướng, và đó là phương hướng cũng như động lực của họ. Một khi đã có chí hướng và động lực, họ không lo ngại khó khăn sẽ ngăn cản mình đạt được mục tiêu. Lịch sử đã chứng minh rằng các bậc thánh hiền và học giả luôn đề cao chí hướng. Thân cư Vân Triều Thanh từng nói: người đàn ông không có chí, một việc cũng khó thành. Lữ Khôn Triều Minh lại nói: người có chí mạnh mẽ thì không việc gì là không làm được. Khả năng vượt biển, rời núi của người đàn ông là nhờ vào trí tuệ và ý chí. Ngoài ra, tấm lòng rộng lượng và bao dung cũng là một phẩm chất quý giá của người đàn ông. Câu thơ cổ nói: tướng quân ngạch thượng khả tẩu mã, tề tướng đỗ lý năng sinh thuyền, nghĩa là người có tấm lòng rộng mở không chỉ là đức tính quý báu mà còn là nền tảng của sự thành công và hạnh phúc. Một người đàn ông có lòng bao dung càng lớn thì càng chịu đựng được áp lực lớn. Họ biết cách đối diện với thử thách một cách bình tĩnh và lạc quan, không để nghịch cảnh làm họ suy sụp. Cổ nhân từng nói rằng vận mệnh luôn ưu ái những người có tâm thái tốt. Người đàn ông có thể đối mặt với nghịch cảnh bằng sự thản nhiên, kiên định, không chỉ tạo dựng sự nghiệp mà còn truyền cảm hứng cho những người xung quanh. Sự bình thản trước áp lực là nền tảng để đạt đến thành công và là biểu hiện của sức mạnh nội tại.
Người đàn ông rộng lượng không chỉ biết tha thứ cho người khác mà còn khoan dung với chính mình. Họ không để những sai lầm trong quá khứ đè nặng tâm hồn, mà học cách vươn lên, rút ra bài học và tiến bước. Điều này giúp họ trở nên mạnh mẽ và kiên cường hơn, cuối cùng đạt tới những đỉnh cao mà ít ai có thể vươn tới. Tấm lòng rộng lượng không chỉ giúp người đàn ông trở thành người cha mẫu mực, người chồng đáng kính, mà còn là người bạn đáng tin cậy. Trong gia đình, sự bao dung của người cha không chỉ tạo dựng hạnh phúc mà còn là tấm gương sáng cho con cái noi theo. Con cái học từ cha mình cách đối nhân xử thế và đối diện với cuộc sống bằng thái độ bình tĩnh, tự tin và lạc quan. Sự rộng lượng của người cha giúp các thành viên trong gia đình cảm thấy được yêu thương và tôn trọng, từ đó tạo nên một môi trường gia đình hòa thuận và hạnh phúc. Người đàn ông rộng lượng còn là người bạn đáng tin cậy, luôn sẵn sàng lắng nghe và chia sẻ với bạn bè. Họ không tính toán thiệt hơn mà luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác bằng cả tấm lòng chân thành. Chính sự bao dung và khoan dung đó giúp họ xây dựng được những mối quan hệ bền vững và đáng tin cậy. Người đàn ông không dễ dàng đầu hàng trước khó khăn. Trong cuộc sống, không ai tránh khỏi những thử thách và gian nan. Mạnh Tử, một trong những triết gia vĩ đại của Trung Quốc cổ đại, đã truyền lại bài học sâu sắc về sự kiên nhẫn và nghị lực. Ông nói rằng, khi trời giao cho ai sứ mệnh lớn lao, trước tiên phải làm cho ý chí của người đó được rèn luyện, làm cho cơ thể họ phải chịu đựng mệt mỏi, đói khát và khó khăn, để tôi luyện tâm trí và tính cách của họ. Chính những thử thách trong cuộc sống là công cụ rèn luyện ý chí và sức mạnh nội tại của mỗi người. Thành công không bao giờ đến một cách dễ dàng và nhanh chóng. Những người thành công không phải là những người may mắn, mà là những người đã vượt qua vô vàn khó khăn và thử thách. Họ đã chịu đựng cả nỗi đau tinh thần lẫn thể xác, trải qua những đêm không ngủ, những ngày đói khát và những thời khắc tuyệt vọng tưởng chừng không thể vượt qua. Như Lão Tử từng nói, chặng đường ngàn dặm bắt đầu từ một bước chân. Những thử thách, dù có đau đớn và khắc nghiệt, lại chính là những viên đá lót đường dẫn tới thành công. Chỉ những ai không dễ dàng đầu hàng trước khó khăn mới có thể đạt được hoài bão và ước mơ của mình. Những người này không chỉ có nghị lực phi thường mà còn có khả năng biến những khó khăn thành cơ hội, biến thất bại thành bài học quý giá để tiến xa hơn. Khổng Tử từng nói, người quân tử biết nhẫn nhịn và chịu đựng, không lo sợ khi chưa có chỗ đứng vững. Nghị lực giúp chúng ta giữ vững động lực và kiên định trong hành trình đầy gian nan. Những người có nghị lực không bao giờ từ bỏ ước mơ dù phải trải qua bao lần thất bại. Họ hiểu rằng thất bại chỉ là một phần của hành trình, là cơ hội để học hỏi và phát triển. Hãy nhìn vào những câu chuyện thành công xung quanh chúng ta. Những doanh nhân, nghệ sĩ, nhà khoa học đều có chung một điểm. Họ không bao giờ dễ dàng từ bỏ trước khó khăn. Thomas Edison đã thất bại hàng nghìn lần trước khi phát minh ra bóng đèn điện. Ông không xem những thất bại đó là trở ngại, mà là bước đệm dẫn tới thành công. Oprah Winfrey, một trong những phụ nữ quyền lực nhất thế giới, cũng đã trải qua tuổi thơ khó khăn và nhiều lần bị từ chối trước khi đạt được thành công. Những câu chuyện này không chỉ là nguồn cảm hứng, mà còn minh chứng cho sức mạnh của ý chí và nghị lực. Không dễ dàng đầu hàng trước khó khăn không chỉ là một đức tính đáng quý, mà còn là chìa khóa mở ra cánh cửa thành công và hạnh phúc. Mỗi thử thách là một cơ hội để chúng ta trưởng thành và phát triển. Hãy kiên nhẫn và giữ vững nghị lực, vì chỉ những ai không từ bỏ mới có thể đạt được những điều lớn lao. Chúng ta đều có khả năng vượt qua khó khăn và đạt được ước mơ của mình, miễn là chúng ta không bao giờ đầu hàng. Hãy biến thử thách thành bước đệm và nhớ rằng điều quan trọng nhất không phải là những gì chúng ta đạt được, mà là con người chúng ta trở thành trong quá trình đó. Trong hành trình của mỗi người đàn ông, trách nhiệm và tình yêu thương gia đình luôn là nền tảng vững chắc. Cổ nhân từng nói, bì chi bất tổn, mao tương yên phụ. Nghĩa là da đã chẳng còn thì lông bám vào đâu. Câu nói này hàm ý rằng nếu không có nền tảng vững chắc từ gia đình thì mọi thành tựu khác cũng khó mà bền vững. Một người đàn ông biết quan tâm, yêu thương gia đình của mình sẽ xây dựng được một gia đình hòa thuận, và đó là bệ phóng cho mọi ước vọng khác trong cuộc đời. Nam nhân trước tiên phải là người có trách nhiệm, biết gánh vác trách nhiệm.
và điều này thể hiện rõ nhất qua việc chăm lo cho gia đình. Từ xa xưa, cổ nhân đã truyền lại bài học về tu thân, tề gia, trị quốc, bình thiên hạ. Để làm nên những việc lớn lao, người đàn ông trước hết phải biết tu dưỡng bản thân, sau đó mới có thể sửa sang và quản lý gia đình một cách chỉnh tề. Nếu không thể quét dọn nhà cửa, làm sao có thể nói đến việc quét dọn thiên hạ? Mỗi một người đàn ông có trách nhiệm là người biết chăm sóc và yêu thương gia đình mình, không chỉ với vợ con mà còn có trách nhiệm với cha mẹ, giữ gìn sự hòa thuận trong anh em. Một gia đình hòa thuận là nền tảng vững chắc cho tài phú và sự ổn định trong cuộc sống. Trong mỗi gia đình, người đàn ông đóng vai trò là trụ cột, là chỗ dựa vững chắc cho mọi thành viên. Khi người đàn ông biết quan tâm và yêu thương gia đình, họ không chỉ tạo nên một môi trường sống bình yên và hạnh phúc, mà còn là nguồn động lực mạnh mẽ cho chính mình. Một gia đình hòa thuận giúp người đàn ông an tâm, tự tin hơn trong cuộc sống và công việc. Lão Tử từng nói, gia hòa vạn sự hưng, nghĩa là khi gia đình hòa thuận, mọi việc sẽ thuận lợi và phát triển. Người đàn ông biết lo toan cho gia đình sẽ được người khác ngưỡng mộ và tin cậy, từ đó mở ra nhiều mối quan hệ tốt đẹp và cơ hội mới sẽ đến nhiều hơn. Ngược lại, người không biết quan tâm đến gia đình sẽ khó mà có được sự tín nhiệm từ người khác. Không có nền tảng gia đình vững chắc, mọi thành tựu khác cũng trở nên mong manh và dễ sụp đổ. Một người đàn ông có trách nhiệm sẽ khiến người khác cảm thấy an tâm và tin cậy. Khi người đàn ông trở thành chỗ dựa vững chắc cho gia đình, họ cũng trở thành điểm tựa cho bạn bè và cộng đồng xung quanh. Nhờ đó, họ xây dựng được sự tín nhiệm và lòng tin từ người khác, mở ra nhiều cơ hội mới trong cuộc sống và công việc. Khổng Tử từng nói, nhân bất tín bất lập, nghĩa là người không có chữ tín thì không thể đứng vững. Một người đàn ông biết chăm sóc và yêu thương gia đình sẽ xây dựng được chữ tín không chỉ trong gia đình mà còn trong xã hội. Điều này giúp họ trở thành người mà người khác muốn kết giao và hợp tác, từ đó mở ra nhiều cơ hội thành công hơn. Quan tâm đến gia đình không chỉ là trách nhiệm mà còn là biểu hiện cao quý của tình yêu thương và sự cam kết. Đó là nền tảng vững chắc giúp người đàn ông xây dựng cuộc sống hạnh phúc và thành công. Hãy nhớ rằng, một gia đình hòa thuận là bệ phóng cho mọi thành tựu và ước mơ. Hãy luôn dành tình yêu thương và trách nhiệm cho gia đình, vì đó chính là chìa khóa mở ra cánh cửa của hạnh phúc và thành công bền vững. Về tướng mạo là điều tạo ấn tượng đầu tiên đối với người khác. Cổ nhân rất coi trọng tướng mạo bên ngoài của một người, nhưng trong mắt cổ nhân, vẻ bề ngoài không được luận theo đẹp hay xấu để đánh giá anh hùng, mà là thần sắc và thần thái. Thời Tam Quốc, có một lần Tào Tháo tiếp kiến sứ giả của dân tộc Hung Nô. Do tự thấy mình dáng người thấp bé, tướng mạo không xuất chúng, ông đã lệnh cho Thôi Quý Khuê, một người có tướng mạo cao lớn, giả mạo mình. Tào Tháo cầm đao đứng bên cạnh. Khi sứ giả ra về, Tào Tháo cho người hỏi, ngươi thấy Ngụy Vương thế nào? Sứ giả đáp, Đại vương dung mạo đoan chính, cử chỉ nhã nhặn, nhưng người cầm đao bên cạnh mới thực sự là anh hùng. Trong sử sách cũng ghi lại rằng, tuy Tào Tháo có tướng mạo thấp bé, nhưng thần thái của ông tỏa ra khí chất của một người có thể làm nên việc lớn. Danh thần Tăng Quốc Phiên Triều Thanh từng nói, khí khái bất phàm thể hiện công danh của một người, tinh thần bất phàm thể hiện phú quý của một người. Vì vậy, nếu muốn để lại ấn tượng tốt cho người khác, trước tiên người đàn ông cần phải rèn luyện tốt tinh thần, khí chất của bản thân và tu dưỡng hành vi, cử chỉ một cách nghiêm túc. Về tài hoa, người có tài hoa thường khiến người khác phải nể phục và kính trọng. Trong cuốn Bản Sự Thi, thời Đường có ghi lại câu chuyện về Lý Bạch khi ông rời quê hương đến kinh đô Trường An. Lúc ấy, nhà thơ nổi tiếng Hạ Chi Chương đến bái phỏng Lý Bạch và mời ông làm thơ. Khi Lý Bạch làm xong bài Thục Đạo Nan, Hạ Chi Chương vừa đọc chưa xong đã tán thưởng không ngớt, ngay tại chỗ tôn Lý Bạch là trích tiên nhân, tức vị tiên dáng trần. Biết Lý Bạch thích uống rượu, Hạ Chi Chương đã cởi đai lưng kim quy của mình để đổi lấy rượu, cùng Lý Bạch uống rượu thỏa thích. Hạ Chi Chương kính trọng Lý Bạch ngay từ lần đầu gặp bởi tài hoa xuất chúng của ông. Về tính cách, người đàn ông cần có tính cách ôn hòa, trầm ổn. Những phẩm chất này giúp họ không chỉ đạt được thành tựu mà còn khiến người khác yêu mến và kính phục. Trong kinh dịch có câu, đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu, thủy lưu thấp, hỏa tự táo.
nghĩa là những người và vật giống nhau thường thu hút lẫn nhau. Nước chảy về chỗ thấp, lửa bén tới chỗ khô, các sự vật cùng loại sẽ cảm ứng với nhau. Con người cũng vậy, những ai có cùng tính cách thì dễ dàng hòa hợp. Một người có thể hòa hợp được với tất cả mọi người thì cần phải có tu dưỡng, có tính khí ôn hòa và cẩn thận. Cổ nhân đã nói, trông xa thấy trang nghiêm, đến gần thấy ôn hòa. Có những người đàn ông, dù dung mạo bình thường, không quá xuất chúng, nhưng lại sở hữu phẩm chất đặc biệt. Đó là tính cách lôi cuốn. Sự hiện diện của họ khiến người khác cảm thấy thoải mái, dễ chịu, muốn tiếp cận. Những người này, khi tiếp xúc, làm cho đối phương cảm giác như đang lắng nghe một khúc nhạc êm dịu, nhâm nhi một tách trà nóng, hay ngắm nhìn một đóa hoa đang nở, khiến nội tâm của người đối diện trở nên thảnh thơi và vui sướng. Tấm lòng thiện lương và bác ái cũng là một phẩm chất đáng quý. Mạnh Tử từng nói, bậc quân tử không có gì lớn lao hơn việc thiện đãi người. Thiện lương chính là làm điều tốt, giúp đỡ mọi người. Người có tấm lòng thiện sẽ mang lại hạnh phúc không chỉ cho người khác mà cho chính mình. Có một câu chuyện về một vị nhạc gia nổi tiếng. Trong giờ giảng, ông phát hiện một học trò không chú ý nghe giảng mà đọc sách giải trí. Và một học trò khác thì gây mất trật tự. Dù nhận thấy điều đó, ông vẫn giữ im lặng và không nhắc nhở ngay. Sau khi tan học, ông nhẹ nhàng gọi hai học trò ở lại, khuyên răn bằng giọng điệu ôn hòa, nhắc nhở họ lần sau không nên có những hành vi như vậy. Khi hai học trò định biện minh, ông cúi đầu một cách trang trọng. Hành động này khiến họ bất ngờ và xấu hổ. Thiện lương có sức mạnh sâu sắc. Khi đối diện với sự thiện lương, mọi giả dối đều sẽ bị đẩy lùi, chỉ còn lại sự tôn trọng. Về nhân cách, cổ nhân ví nó như vàng, độ thuần càng cao thì phẩm vị càng cao. Không quan trọng một người thông minh, trí tuệ cao bao nhiêu hay năng lực lớn thế nào, nếu không biết cách làm người thì nhân phẩm của họ sẽ rất kém. Nhân phẩm thấp sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống và người khác cũng khó lòng tôn trọng họ. Người xưa cho rằng lập đức, lập công, lập ngôn là 3 điều mà một người cần tu dưỡng suốt đời, và trong đó lập đức là điều quan trọng nhất. Vì vậy, làm người trước tiên phải trau dồi phẩm chất. Người đàn ông có nhân phẩm tốt là người tinh tế và thông minh, hành động theo đạo lý, lời nói có chừng mực, biết lấy nhu thắng cương và lặng lẽ hóa giải vấn đề. Họ biết nghĩ cho người khác, đồng cảm và có lòng trắc ẩn. Vẻ đẹp của họ đến từ nội tâm phong phú, ngôn từ ấm áp, từ trong ra ngoài toát lên một vẻ đẹp cao quý, khiến người khác phải nể trọng. Cổ nhân dạy rằng có 7 cách tu dưỡng để trở nên xuất chúng, để đạt tới cảnh giới của bậc quân tử, người được đời ca ngợi, không chỉ cần tài năng mà còn phải tu dưỡng bản thân một cách toàn diện. Dù ở thời đại nào, ai cũng mong muốn trở thành người đáng kính, nhưng điều đó không hề dễ dàng. Cổ nhân đã để lại 7 cách tu dưỡng để chúng ta học hỏi và áp dụng. Một quân tử muốn tu thân trước tiên phải tu tâm. Một trong những cách dưỡng tâm của cổ nhân là trước tiên cần giữ tâm an tĩnh, không nhất thiết phải làm những việc lớn lao để được người đời đánh giá cao, mà điều quan trọng là tâm phải an tĩnh. Từ suy nghĩ, lời nói đến hành động, người quân tử phải biết tự vấn, xem mình đã nghĩ đúng chưa, nói có chừng mực chưa, có gây tổn thương cho ai không, và hành động có hấp tấp, gây hại cho người khác không. Dưỡng tâm là việc cần làm mỗi ngày, kiểm soát bản thân, tránh xa những việc xấu, từ đó tâm hồn sẽ nhẹ nhõm và dễ chịu. Người xung quanh cũng cảm nhận được năng lượng tích cực này. Quân tử biết tu tâm, sống ngay thẳng, không bon chen, không tranh giành quyền lực. Dù cuộc sống có khó khăn hay không, họ vẫn giữ được lòng thanh thản, không dùng thủ đoạn để mưu cầu. Nếu không giàu có, họ vẫn vui vẻ sống tao nhã, tự tại, không màng giàu sang hay địa vị. Trên thế gian này, của cải sẵn có khắp nơi, chỉ cần nỗ lực tìm kiếm thì ai cũng có thể trở nên giàu có. Cổ nhân tin rằng thiên hạ đầy của cải, ai cũng có phần, chỉ cần cố gắng, không có gì là không thể. Thế nhưng, cổ nhân đã nhắc nhở rằng, một phần lao động, một phần cơm. Điều này có nghĩa là lao động bao nhiêu thì chỉ nên hưởng bấy nhiêu, không nên quá tham lam. Nghĩa là công sức mình bỏ ra thế nào thì chỉ nên nhận lại tương ứng, tránh tâm lý muốn vơ vét nhiều hơn cho bản thân. Những người không chú trọng việc dưỡng tâm thường có xu hướng làm một phần nhưng muốn đòi hưởng 10 phần. Như vậy là tham lam và phá vỡ sự cân bằng vốn có. Khi lòng tham trỗi dậy, lý trí sẽ bị che mờ và họ sẽ tìm mọi cách để thu vén của cải về cho mình.
Những người này thường bất chấp thủ đoạn, sẵn sàng luồn cúi, mưu lợi để bù đắp cho phần lao động còn thiếu. Ngược lại, người ngay thẳng và thật thà, không đầu cơ trục lợi, không phải lo sợ, luôn tự tin vào năng lực của mình mà không cần cạnh ai. Những người như thế mới có thể ngẩng cao đầu, tự tin đối mặt với bất kỳ hoàn cảnh nào. Đoạn trừ được lòng tham, dù là về tiền bạc, tình cảm hay chức vụ, thì tâm sẽ trở nên an yên. Ví dụ như Đào Uyên Minh, dù quan trường không suôn sẻ, ông vẫn quyết định quy ẩn điền viên, sống nhàn nhã, vẫn có thể ngắm hoa cúc dưới hàng rào phía đông và nhìn ngọn núi phía nam. Người xưa cũng dạy rằng, bất kính với người đáng kính sẽ chiêu mời tai họa. Lời dạy này khuyên chúng ta sống khiêm nhường, biết hiếu đạo và tôn trọng người khác. Khổng Tử nói rằng, quân tử có 3 điều phải sợ: sợ mệnh trời, sợ đại nhân và sợ lời của thánh nhân. Điều này có nghĩa là con người phải biết kính sợ thượng thiên, thuận theo thiên mệnh, biết kính trọng người có phẩm hạnh cao và địa vị cao, cũng như kính sợ lời dạy của thánh nhân. Một người tự mãn, xem thường người khác, không có lòng kính sợ, sẽ mất đi nền tảng đạo đức tối thiểu, dẫn đến những việc xấu xa. Trong đó, hiếu kính cha mẹ là điều đặc biệt cần lưu tâm. Người xưa thường ví gia đình như một gốc cây, trong đó ông bà là rễ, cha mẹ là cành và con cháu là hoa trái. Muốn hoa trái nở đẹp, nhất định phải chăm bón kỹ lưỡng từ gốc rễ. Nếu không chăm sóc gốc rễ, cây cối sẽ héo mòn và chết. Vì thế, làm người phải luôn ghi nhớ đạo hiếu. Ở nhà, không hiếu thuận với cha mẹ. Ở đơn vị, không phục tùng lãnh đạo. Và ở xã hội, không kính trọng hiền tài. Người như thế ắt sẽ gặp tai họa. Xã hội thiếu đạo hiếu sẽ trở nên thô lỗ, nguy hiểm và không văn minh. Quốc gia và dân tộc thiếu đạo đức sẽ trở nên lạc hậu. Cổ nhân cũng dạy rằng, nếu tiểu công bất thưởng, tắc đại công bất lập, tiểu oán bất xá, tắc đại oán tất sinh. Điều này có nghĩa là việc thưởng phạt không nên xem nhẹ. Nếu không phân định rõ ràng, mọi thứ sẽ trở nên mập mờ và không ai biết mình nên tập trung vào điều gì hay tránh xa điều gì. Nếu công lao nhỏ mà không thưởng, sẽ mất đi động lực để tạo dựng công lao lớn. Nếu lỗi nhỏ mà không phạt, lần sau rất có thể sẽ nảy sinh lỗi lớn hơn. Do đó, thưởng và phạt cần căn cứ vào vị trí và trách nhiệm của từng người mà suy xét. Ngoài ra, cổ nhân dạy chúng ta phải khoan dung và rộng lượng, dùng lễ nghĩa để tha thứ cho người khác. Không ai là không mắc sai lầm, và khi tha thứ cho người, ta cũng đang tha thứ cho chính mình. Đừng như Trương Phi, tính tình nóng nảy, người có lỗi nhỏ lại trừng phạt quá nặng, khiến thuộc hạ oán hận đến mức đâm chết ống. Điều đó chính là hậu quả của việc oán hận nhỏ không được tha thứ, dẫn đến oán hận lớn. Một trong những câu cổ nhân thường nhắc đến là không thể cùng con ếch ngồi đáy giếng luận bàn về biển cả. Ý nghĩa của câu này là loài ếch sống trong đáy giếng, không thể có trải nghiệm về biển cả, vì thế không thể hiểu biết để luận bàn về nó. Tương tự, loài côn trùng chỉ sống ngắn ngủi trong mùa hè, không trải qua mùa đông nên không thể hiểu cảm giác lạnh giá. Một học trò ở vùng quê hẻo lánh cũng không đủ kiến thức để bàn về đạo lý, vì những gì anh ta biết chỉ giới hạn trong làng quê của mình. Câu nói này nhắc nhở chúng ta không nên vội vàng phán xét điều gì khi bản thân chưa có kinh nghiệm hay hiểu biết thực sự. Cuối cùng, cổ nhân cũng khuyên rằng một trong những cách dưỡng tâm là giữ thái độ học hỏi và hạn chế nói nhiều. Việc giao du với những người không hiểu chuyện nhưng lại thích bàn luận dài dòng sẽ chỉ dẫn đến rối loạn và mệt mỏi. Cũng như trong Thái Công Đàm có nói, cuộc đời giảm một phần thì siêu thoát một phần. Nghĩa là giảm bớt giao thiệp không cần thiết sẽ giúp ta tránh được những rắc rối và loạn lạc trong tâm trí. Cổ nhân còn có câu, đấu gạo dưỡng ân, gánh gạo dưỡng thủ. Nghĩa là khi bạn cho ai đó một đấu gạo, người ấy sẽ biết ơn, nhưng nếu bạn tiếp tục cho nhiều hơn như một gánh gạo, họ sẽ nuôi dưỡng lòng thù hận. Ban đầu, họ trân trọng sự giúp đỡ, nhưng khi nhận quá nhiều, họ bắt đầu coi đó là điều đương nhiên, sinh ra tham lam và đố kỵ, rồi dần dần nuôi dưỡng lòng oán hận mà không hề hay biết. Vì thế, khi giúp đỡ ai cũng phải có giới hạn và nguyên tắc. Nếu không cẩn trọng, việc tốt có thể trở thành mối họa bất cứ lúc nào. Câu thiện sách giả vô ác sự, vô viễn lự giả hữu cận u có nghĩa là người làm việc có kế hoạch, mưu lược sẽ hạn chế được những hiểm nguy, sai sót. Ngược lại, những ai không suy nghĩ xa trông rộng thì mối lo hoạn nạn sẽ đến ngay trước mắt. Một người giỏi tính toán và có kế hoạch rõ ràng là người luôn suy nghĩ thấu đáo, chủ động trong mọi tình huống. Gặp chuyện khó khăn, họ có thể biến nguy thành an.
Người thành công thường là người có tầm nhìn xa trông rộng, biết hoạch định cho tương lai và không vì cái lợi trước mắt mà làm điều xấu hay tham lam quá mức. Nếu không, khi họ đến thì hối hận cũng đã muộn. Do đó, học cách dưỡng tâm của cổ nhân biết suy tính cho tương lai là cần thiết để đạt được thành công lớn và bền vững hơn. Ngược lại, vì ham cái nhỏ mà mất đi cái lớn là điều tất yếu. Việc tu dưỡng nội tâm được cổ nhân xem trọng, với tâm trí trống rỗng và thanh tịnh, được gọi là hư thất sinh bạch, nghĩa là phòng trống thì sáng sủa. Quan niệm này bắt nguồn từ đạo gia và hư bạch được hiểu như trí tuệ của sự giản đơn và trống rỗng. Trang Tử trong Nội Thiên Nhân Gian Thế đã nói đến hư thất sinh bạch, nghĩa đen là một căn phòng trống rỗng sẽ sáng sủa, còn nếu phòng đầy đồ đạc thì ánh sáng không thể xuyên qua. Nghĩa rộng của câu này chỉ rằng, tâm cảnh trống rỗng, tĩnh lặng, không bị dục vọng chi phối sẽ giúp con người thấy rõ chân lý và bản chất của cuộc sống. Khi đạt đến cảnh giới này, con người sẽ tránh được những rối loạn và tai ương do dục vọng gây ra, và điều lành, niềm vui sẽ xuất hiện. Trang Tử cũng viết, chiêm bỉ khuyết giả, hư thất sinh bạch, cát tường chỉ. Có nghĩa là tâm không bị tạp niệm, con người sẽ ngộ ra đạo, sinh ra trí tuệ và đạt đến sự trong sáng, bang an lành. Khi tâm tĩnh lặng sáng tỏ, mọi người sẽ thấy rõ bản chất của sự việc, tránh được tai họa và đạt được những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Câu chuyện hư thuyền của Trang Tử cũng truyền tải ý nghĩa này. Có một người đàn ông khi đang đi thuyền qua sông thì một con thuyền trống từ xa đâm vào thuyền của anh ta. Mặc dù anh ta bình thường rất nóng tính, nhưng lần này lại không tức giận bởi thuyền trống không có người. Câu chuyện này khuyên răn chúng ta nên như chiếc thuyền trống rỗng, không để dục vọng và thị phi lôi kéo. Trang Tử đã nói rằng, nhân năng hư kỳ dĩ du thế, kỳ thục năng hại. Nghĩa là một người dùng tâm tĩnh lặng mà đi khắp thế gian sẽ không bị ai làm tổn thương. Con người, dù có hình thể, tinh thần và cá tính, cũng thường hay đánh giá mọi thứ theo tiêu chuẩn của bản thân. Môi trường sống và hoàn cảnh thay đổi liên tục, vậy nên nếu không buông bỏ, sẽ luôn gặp phải khổ não và hối tiếc. Việc buông bỏ phải dựa trên đạo đức và nguyên tắc đúng đắn. Trong Hán Thư có ghi lại câu chuyện về ẩn sĩ Trịnh Tử Chân ở Cốc Khẩu và Nghiêm Quân Bình ở đất Thục. Cả hai người đều chọn cách tu dưỡng đức hạnh, không bị chi phối bởi thời cuộc, không theo đuổi danh lợi. Trịnh Tử Chân cả đời không làm quan, sống bằng nghề trồng trọt. Nghiêm Quân Bình dù nghèo nhưng sống bằng việc coi bói, giúp người khác hành thiện và truyền đạt đạo lý lão tử cho học trò. Dù sống ẩn dật, họ vẫn giữ phẩm hạnh thanh cao, tránh xa quyền lực và danh lợi. Vậy thì, người sống trong chốn quan trường có thể giữ tâm thanh tịnh và đạt đến hư thất sinh bạch để tu dưỡng đạo đức được không? Yến Tử thời Xuân Thu là một ví dụ điển hình về phẩm hạnh cao quý. Yến Tử là tể tướng của nước Tề dưới triều đại của Tề Cảnh Công. Một ngày, khi Yến Tử vừa mới bắt đầu bữa cơm, sứ giả của Tề Cảnh Công đột ngột đến thăm. Yến Tử vội vàng mời sứ giả ngồi ăn cơm cùng mình. Do đồ ăn trong bữa của Yến Tử không nhiều và sứ giả đến bất ngờ nên cả hai đều không ăn no. Mặc dù Yến Tử là tể tướng của một nước lớn, nhưng ông vẫn thực hiện chính sách tiết kiệm trong mọi việc. Cả trong sách Xuân Thu và Hán Thư đều ghi lại rằng Yến Tử thường không ăn hai loại thịt trong một bữa và luôn mặc trang phục giản dị như mọi người trong gia đình. Khi sứ giả trở về cung và báo cáo với Tề Cảnh Công về sự tiết kiệm của Yến Tử, Tề Cảnh Công bật cười và nói rằng hóa ra nhà của Yến Tử lại bần cùng như vậy. Ông cảm thấy đây là lỗi của mình và quyết định gửi 1.000 vàng đến tặng Yến Tử để giúp ông tiếp đãi khách khứa. Tuy nhiên, quan sai đã đến 3 lần để trao tặng tiền, nhưng Yến Tử đều từ chối. Sau đó, Yến Tử vào cung diện kiến Tề Cảnh Công và từ chối phần thưởng một lần nữa, đồng thời bày tỏ lòng cảm ơn đối với ân huệ của vua. Yến Tử không tham lam và từ chối nhận phần thưởng, cho thấy ông đã vứt bỏ tư tâm và tự ngã, giữ vững phẩm hạnh như một chiếc thuyền trống rỗng. Nhờ đó, ông không làm người khác phẫn nộ hay tức giận. Tề Cảnh Công so sánh Yến Tử với Quản Trọng, một tể tướng tài đức được ngưỡng mộ trong quá khứ, người từng được thưởng đất phong của 500 xã mà không từ chối. Tề Cảnh Công đưa ra ví dụ này để thuyết phục Yến Tử rằng việc nhận thưởng không phải là điều đáng chê trách. Yến Tử đáp rằng, ngay cả thánh nhân cũng có thể có một số việc sai, trong khi người ngu ngốc có thể có những việc đúng. Yến Tử cho rằng có thể Quản Trọng đã có một số việc sai, trong khi ông có thể có một số việc đúng.
Hành xử của Yến Tử phản ánh ánh quang của hư thất sinh bạch, cho thấy dù ở bất kỳ hoàn cảnh nào, người ta cũng có thể tu hành và giữ được phẩm hạnh. Ngay cả trong chốn quan trường phức tạp, điều này cũng không phải là ngoại lệ. Khổng Tử đã luận về quân tử trong sách Luận Ngữ. Người quân tử là hình mẫu lý tưởng mà mọi người theo đuổi. Trong sách này, Khổng Tử đã nhiều lần nhắc đến từ quân tử và giải thích đạo đức của từ này từ nhiều khía cạnh khác nhau. Khổng Tử nói, quân tử dĩ vi chất lễ, dĩ hành chi tôn, dĩ xuất chi tín, dĩ thành trì quân tử. Tạm dịch là người quân tử lấy nghĩa làm gốc, dùng lễ để thực hành, lấy sự khiêm nhường để thể hiện, dùng chữ tín để thành tựu. Những quan điểm này vẫn mang ý nghĩa giáo dục sâu sắc đến ngày nay. Người quân tử coi đạo nghĩa là nguyên tắc đạo đức cơ bản mà con người nên tuân theo. Khổng Tử nói rằng quân tử trọng đức, còn tiểu nhân trọng lợi. Người quân tử chỉ nghĩ đến nghĩa, trong khi kẻ tiểu nhân chỉ nghĩ đến lợi. Sự khác biệt giữa người quân tử và kẻ tiểu nhân rất rõ ràng. Người quân tử nghiêm khắc với chính mình và khoan dung với người khác, luôn tìm kiếm cảnh giới đạo đức cao, hoàn thiện nhân cách và tinh hóa tâm hồn. Kẻ tiểu nhân chỉ quan tâm đến lợi ích trước mắt, không từ thủ đoạn để thỏa mãn ham muốn cá nhân. Người quân tử tu dưỡng bản thân để mang lại bình an cho dân chúng, hành động vì sự chính nghĩa và làm gương cho mọi người. Họ thực hành đạo nghĩa và là mẫu mực về khắc chế bản thân. Khổng Tử cả đời truy cầu chân lý và truyền bá đạo nghĩa với ý chí không hề thay đổi. Một lần, học trò của ông là Từ Lộ đã nói rằng truyền đạo trong thời loạn thế rất khó khăn. Khổng Tử đã đáp lại rằng để truyền đạo, trong lòng phải kiên trì, giữ vững đạo nghĩa, không thể dao động trong bất kỳ hoàn cảnh nào, giống như cây tùng cây bách luôn xanh tươi dù thời tiết khắc nghiệt. Từ Lộ cảm khái rằng chỉ có đạo nghĩa mới có thể vươn tới trời cao, và chỉ có nhân đức mới có thể gánh vác được hết thảy. Người quân tử sử dụng lễ để hành xử, và lễ được xem là quy phạm của trời, nghĩa của đất. Hành vi của con người là nơi thể hiện thiên lý, chín khí là hành vi quy phạm cụ thể, bao gồm lễ nghi, phép tắc và chế độ mà con người cần tuân thủ. Khổng Tử nói, quân vương tượng quân vương, thần tượng thần, cha tượng cha, con tượng con. Tạm dịch, vua phải giữ đúng vai trò của mình, bề tôi phải giữ đúng vai trò của mình, cha phải giữ đúng vai trò của mình và con phải giữ đúng vai trò của mình. Mỗi người đều giữ đúng địa vị của mình thì mới duy trì được trật tự xã hội an định và tạo ra môi trường xã hội hài hòa. Khổng Tử từng ca ngợi phong thái quân tử của Hiền Tử, tể tướng nước Trịnh, vì ông đã hành xử với sự khiêm tốn và cung kính, giáo hóa dân chúng bằng lễ nhạc. Khi Khổng Tử đi qua huyện Đan Phụ, ông nghe thấy tiếng đàn và thơ ca vang vọng trong thành phố và cười hỏi Mật Tử Tiện, quản lý một huyện thành cũng dùng lễ nhạc để giáo hóa dân chúng, con đã thực hiện như thế nào? Mật Tử Tiện trả lời rằng, ông đã áp dụng đạo giáo hóa thông qua lễ nhạc, đối xử với phụ thân như đối với người già, đối xử với con cái bằng tấm lòng nhân ái, giúp đỡ người lúc khó khăn, chiêu mời hiền tài và tín nhiệm người có năng lực. Nhờ đó mọi người có thể sống hòa hợp với nhau. Khổng Tử vui vẻ nói, Mật Tử Tiện đúng là bậc quân tử biết thuận theo mệnh trời. Dùng lễ nhạc để quản lý dân chúng địa phương dù không lớn, nhưng phương pháp quản lý của con rất chính đại, có thể trị lý thiên hạ, chứ đừng nói là một huyện thành. Khổng Tử là người đặt nền móng cho tư tưởng lễ nhạc của Nho giáo. Ông rất xem trọng việc thông qua bồi dưỡng thi ca, âm nhạc và lễ nghi để khiến đạo đức đi vào lòng dân. Người quân tử còn được gọi là khiêm quân tử, tức là người quân tử phải luôn khiêm tốn. Khổng Tử cho rằng người quân tử nên thông qua tự mình tu dưỡng để hoàn thiện bản thân, không ngừng phản tỉnh và nhận thức được chỗ thiếu sót của mình. Trong khi truy cầu nhân đức, người quân tử nên kiên nhẫn và không từ bỏ, mới có thể đạt tới cảnh giới của nhân đức. Khi học trò Phàn Trì hỏi thế nào là nhân, Khổng Tử trả lời, ái nhân, yêu thương con người. Khi Phàn Trì hỏi làm thế nào để thực hiện nhân, Khổng Tử nói, nếu con có thể chiến thắng ham muốn của bản thân và quay về với thiên lý, thì người trong thiên hạ sẽ khen ngợi con là người có nhân. Khổng Tử nhấn mạnh rằng, người quân tử nên kính sợ và tín ngưỡng đối với trời, tự khắc chế bản thân và quay về với lễ nghi. Chỉ khi thực sự tiết chế được bản thân, người quân tử mới có thể đối mặt với thế sự bằng lòng nhân đức và yêu thương người khác, yêu thương sinh mệnh, yêu thiên địa vạn vật, và thành tựu được lòng nhân ái rộng khắp. Yêu thương rộng khắp dân chúng sẽ cứu giúp được nhiều người. Khổng Tử nói rằng,
Quân tử có thể hướng nội phản tỉnh mà không cảm thấy xấu hổ, trong khi kẻ tiểu nhân khi mắc lỗi lầm thường muốn đổ lỗi cho người khác hoặc che đậy lỗi lầm của mình, không thể đối mặt với khuyết điểm của chính mình. Ngược lại, người quân tử khi phạm lỗi lầm phải sửa chữa để nâng cao bản thân. Có một lần nước Tống gặp thiên tai, nước Lỗ cử sứ giả đến thăm hỏi. Quốc quân nước Tống đáp rằng mình bất nhân vì trai giới không đủ thành tâm, làm nhiễu loạn đời sống của dân chúng, nên Thượng Thiên đã giáng xuống tai họa. Khổng Tử sau khi biết chuyện này đã nói rằng nước Tống có hy vọng vì quốc quân đã thừa nhận lỗi lầm. Ông giải thích rằng Kiệt và Trụ vì không thừa nhận lỗi lầm nên rất nhanh đã bị diệt vong. Trong khi vua Thành Thang và Chu Văn Vương biết thừa nhận lỗi lầm của mình nên rất nhanh chóng trở nên hưng thịnh. Khổng Tử nói rằng việc sửa chữa lỗi lầm là đạo của người quân tử và không có gì tốt bằng việc đó. Nước Tống sau này quả nhiên trở thành quốc gia giàu có, mạnh mẽ. Khổng Tử nhấn mạnh rằng người quân tử dùng chữ tín để thành tựu. Chữ tín là gốc lập thân của con người. Khổng Tử nói, ngôn tất hành, hành tất quả. Nghĩa là người quân tử phải nghiêm khắc giữ chữ tín, lời nói phải đi đôi với việc làm. Nếu không hứa hẹn thì thôi, một khi đã hứa thì cần phải hành động để làm hài lòng người khác. Đối với người quân tử, việc không thực hiện được lời hứa hoặc lời nói và việc làm không nhất quán là điều đáng xấu hổ nhất. Khổng Tử rất coi trọng lý tưởng về sự thành tín và đã đưa nó vào một trong 4 phương diện chính của ngôn hành, đó là trung tín, nhằm giáo dục học trò. Có lần Tử Cống hỏi Khổng Tử nên thực thi chính sự như thế nào. Khổng Tử trả lời rằng cần phải đảm bảo lương thực đầy đủ, quân đội hùng mạnh và bách tính có chữ tín. Tử Cống lại hỏi, nếu phải từ bỏ một điều trong 3 điều đó thì nên từ bỏ điều gì trước? Khổng Tử đáp rằng nên từ bỏ quân đội. Khi Tử Cống hỏi nếu lại phải từ bỏ một điều nữa trong 2 điều còn lại thì nên từ bỏ điều gì? Khổng Tử trả lời là từ bỏ lương thực. Theo Khổng Tử, con người không giữ chữ tín thì không thể đứng vững giữa đời. Trong văn hóa truyền thống Trung Quốc, người quân tử với tín niệm cao thượng là hình mẫu đạo đức, tập hợp nhiều phẩm đức cao quý như nhân, nghĩa, lễ, trí, tín và luôn được tôn sùng qua hàng ngàn năm. Người quân tử xem việc hoàng dương đạo nghĩa và giúp con người hướng thiện là trách nhiệm của mình. Họ có khí chất khiêm tốn và tâm hồn rộng mở, có thể gánh vác sứ mệnh và trách nhiệm trọng đại, duy trì chân lý và nghĩa khí. Chúng ta thực sự mong muốn điều gì? Có phải chúng ta thường khát khao kiếm được nhiều tiền và danh tiếng lẫy lừng? Nhưng thực tế, điều chúng ta cần là tu tâm. Tâm càng tĩnh thì cảnh giới càng cao. Và cảnh giới càng cao đồng nghĩa với cuộc sống được tự do, không bị gò bó. Những người có cảnh giới thấp thường sống trong đau khổ và buồn phiền. Cuộc đời là một hành trình gian khổ, và để vượt qua mọi thử thách và trở thành bậc trí nhân quân tử, chúng ta cần thực hiện 4 điều sau. 1. Đại trí. Không dựa dẫm vào người khác mà phát triển trí tuệ tuyệt vời của bản thân. Hòa đồng với mọi người là tốt, nhưng không nên mù quáng. Có nhiều mối quan hệ là tốt, nhưng không cần giao du với những người mà mình không thích. Trở thành người độc lập và sống cuộc sống cho bản thân là điều tốt. Cuộc sống là của bạn, vì thế bạn cần đặt ra những mục tiêu và theo đuổi chúng. Đừng dựa dẫm vào ai hoặc dễ bị ảnh hưởng bởi lời nói và hành động của người khác. Đừng để bị ai đó điều khiển bạn và biến bạn thành công cụ cho họ. 2. Đại thiện. Không can thiệp vào cuộc sống của người khác. Khi nói đến việc giúp đỡ người khác, chúng ta thường nghĩ rằng đó là điều tốt. Nhưng đôi khi, không giúp đỡ cũng là một loại lòng tốt. Cho phép người khác tự quyết định con đường của họ cũng là một kiểu giúp đỡ. Ví dụ, nhiều cha mẹ nuông chiều con cái và đáp ứng mọi yêu cầu của trẻ. Điều này không thực sự tốt cho sự phát triển nhân cách của trẻ. Tốt hơn là để trẻ tự trải nghiệm và dựa vào chính mình như một con đại bàng non cần phải tự bay để trưởng thành. 3. Không sợ cô độc. Đừng sợ cô độc khi phải bước đi một mình. Trong cô độc, chúng ta mới hiểu được ý nghĩa đích thực của cuộc sống. Nhà triết học nổi tiếng Schopenhauer nói rằng ai trong chúng ta cũng từng cảm thấy cô đơn. Cô đơn là trạng thái bình thường của cuộc sống. Nếu một ngày bạn có thể vượt qua sự bất lực và đón nhận sự cô độc, thì bạn đã sống trọn vẹn. Khi còn trẻ, chúng ta cần nỗ lực vì sự nghiệp, và trong quá trình đó, chỉ có thể tự giúp mình. Khi đến tuổi trung niên, chúng ta sẽ phải đối mặt với nhiều áp lực và rắc rối trong cuộc sống, và chỉ có thể tự an ủi mình. Đến khi già, con cháu chưa chắc sẽ hiếu thảo,
nên hãy tận hưởng niềm vui trong sự cô độc và sống tốt cuộc đời của bạn. Cô đơn có thể không tẻ nhạt như người khác nghĩ, mà có thể là trạng thái tuyệt vời sau khi vượt qua sóng gió của cuộc đời. 4. Không ngại gièm pha. Đừng để ý quá nhiều đến những lời nói sau lưng của người khác. Có câu, không ai nói sau lưng người khác, cũng không ai nói sau lưng mình. Trước mặt, người khác có thể tôn trọng bạn, nhưng sau khi bạn rời đi, họ có thể nói xấu bạn. Tin đồn và thông tin sai lệch có thể làm tổn hại danh tiếng của bạn. Nhiều người đặc biệt chú ý đến thái độ của người khác và cảm thấy thấp kém khi bị phủ nhận. Nhưng những gì người khác nói không phải việc của bạn. Những gì chúng ta làm và cách chúng ta sống đều là lựa chọn của chính mình và không liên quan đến người khác. Chính vì thế, thay vì tập trung vào những người không hiểu chúng ta nên lập kế hoạch để làm cho cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn. Hãy sống cuộc đời của chính mình, không tranh cãi với người khác và không bận tâm đến đúng sai của chuyện vặt vãnh. Câu chuyện về người cuối quân tử và môn bắn cung. Bắn cung là một trong 6 môn nghệ thuật mà học sinh thời xưa phải nắm vững. Bắn cung không chỉ là một môn thể thao mà còn chứa đựng trí tuệ của người xưa. Ví dụ, trước khi bắn, người ta cần phải điều chỉnh nội tâm để tâm trạng trở nên tĩnh lặng. Sau khi tên được bắn ra, nếu không trúng đích, người bắn cũng phải giữ tâm vững vàng, không oán trách mà tìm nguyên nhân từ chính bản thân mình. Trong luận ngữ có viết, quân tử vô sở tranh, tất xạ hồ ấp nhượng nhi thăng hạ nhi ẩm kỳ tranh giá. Điều này có nghĩa là người quân tử có đức hạnh, khí bình tâm và tôn trọng người khác. Họ không tranh chấp vì lợi ích cá nhân, và nếu có cần phải tranh chấp thì chỉ trong cuộc thi bắn cung. Nhưng ngay cả trong cuộc thi bắn cung vẫn cần phải có lễ nhượng đối với đối thủ. Điều này thể hiện rằng trong trận đấu, quan trọng hơn là cơ hội học hỏi lẫn nhau, chứ không phải sự tranh giành hay danh tiếng mà trận đấu mang lại. Điều này cũng giống như trong võ thuật truyền thống, dù kỹ thuật của bạn cao hơn, bạn vẫn cần phải thể hiện sự khiêm tốn và nhã nhặn, không làm mất hỏa khí. Trong cuốn Trung Dung có giảng, thượng vị bất lăng, hạ tại hạ vị bất viễn. Điều này có nghĩa là người ở vị trí cao không cậy quyền để bắt nạt người ở vị trí thấp, và người ở vị trí thấp không luồn cúi người ở vị trí cao. Trung Dung còn giảng, tố phú quý hành hồ phú quý, tố bần tiện hành hồ bần tiện. Nghĩa là người quân tử khi ở trong hoàn cảnh giàu sang sẽ sử dụng của cải của mình để làm việc có ích cho xã hội. Nếu ở trong hoàn cảnh nghèo khó, họ sẽ sống thanh bần và làm những việc phù hợp với hoàn cảnh của mình. Dù làm công việc gì, họ cũng tận tụy và trách nhiệm. Người quân tử dù ở hoàn cảnh nào cũng giữ được sự trầm tĩnh và bình thản. Sách Tăng Quảng Hiền Văn viết, dù có ruộng tốt vạn khoảnh, thì một ngày bất quá cũng chỉ ăn 3 bữa cơm. Cho dù nhà có rộng ngàn gian, thì buổi tối ngủ cũng chỉ chiếm 8 thước. Điều này cho thấy người quân tử không quá chú trọng vào việc theo đuổi vật chất, mà tập trung vào việc bồi dưỡng đức hạnh của bản thân. Đối với danh lợi và phú quý, người quân tử không tranh giành quá mức. Có một câu chuyện ngụ ngôn hiện đại kể rằng trong một thị trấn nhỏ, cuộc sống rất yên bình. Một ngày nọ, có người đến và nghĩ rằng nên bán cà chua ở đây. Anh ta bắt đầu bán cà chua và công việc kinh doanh rất tốt. Thấy vậy, một người khác cũng bắt đầu bán cà chua nhưng giảm giá xuống thấp hơn. Họ tranh giành nhau và cuối cùng cả hai đều không thể bán được nữa. Trong khi đó, một người khác ở một thị trấn nhỏ khác cũng bán cà chua rất tốt. Thấy vậy, một người đề nghị bán trứng bên cạnh. Hai người phối hợp buôn bán rất tốt, khách hàng mua cà chua cũng mua trứng và ngược lại. Họ phối hợp với nhau và việc buôn bán ngày càng tốt. Thực tế trong cuộc sống cũng vậy. Nhiều khi giữa người với người có mối quan hệ cạnh tranh. Đôi khi, cạnh tranh có thể làm tổn thương hòa khí và gây thiệt hại cho nhau. Chính vì vậy, người xưa đã để lại trí tuệ rằng, mặc dù có sự cạnh tranh, nhưng cần giữ hòa khí. Sự khác biệt giữa quân tử và tiểu nhân chỉ là một tiểu tiết. Tiểu nhân thường chỉ chăm chăm vào mưu lợi, dùng cường quyền để hại người lợi mình. Họ luôn yêu cầu người khác, trong khi quân tử yêu cầu bản thân mình. Tiểu nhân thường giả vờ, đeo mặt nạ và không từ bỏ thủ đoạn để tranh giành thứ không thuộc về mình. Những kẻ này thực sự nguy hiểm vì những điều tốt của họ thường có điều kiện. Trong khi đó, người quân tử không su nịnh quyền thế, không vì lợi ích cá nhân mà tranh giành chức vụ. Họ luôn giữ chính kiến của riêng mình và hỗ trợ người khác khi gặp khó khăn. Trong thâm tâm, họ hiểu rằng càng tư lợi thì càng hại mình,
càng tranh đoạt thì càng tổn hại bản thân. Những phẩm chất này càng làm nổi bật phẩm cách của người quân tử. Họ lấy câu ngẩng đầu không thẹn với trời, cúi đầu không ngượng với đất làm kim chỉ nam cho cuộc sống của mình, sống lạc quan và vui vẻ. Ngược lại, kẻ tiểu nhân thường có nhiều mưu mô và tính toán, luôn ganh tị và không muốn giúp đỡ người khác. Người càng nhiều đố kỵ trong lòng càng khó làm nên đại sự, vì những lo sợ thường ngày đã vô tình che lấp ý chí kiên định, khiến cuộc sống của họ ngày càng đi xuống. Trong khi đó, tính cách lạc quan của quân tử giúp cho cuộc sống ngày càng hướng về phía trước, tức là hướng thiện, không ngừng phát triển và hoàn thiện. Tính cách của kẻ tiểu nhân thường có những đặc điểm như sau. Một là su nịnh và tâng bốc người khác khi nói chuyện, nhưng sau lưng lại cố gắng hạ bệ và chê bai, thậm chí gây ra tranh cãi. Hai là có thái độ khinh bỉ và không muốn kết thân với những người yếu thế. Ba là luôn tìm lý do hoặc người thế thân để đổ lỗi khi mắc sai lầm. Bốn là lười biếng nhưng lại muốn đạt kết quả tốt mà không chịu cố gắng, thích cướp công của người khác. Năm là gây bất lợi cho người khác, bôi nhọ người khác để tự nâng cao bản thân. Lòng bao dung là điều cần thiết để trở nên vĩ đại. Biển rộng lớn, không có bờ không có bến, vì nó không từ chối bất kỳ giọt nước nào. Núi có thể đứng sừng sững vì nó không từ chối dù chỉ một hòn đá nhỏ. Nước được coi là có lòng bao dung vĩ đại, vì bất luận ân oán đúng sai đều có thể chứa đựng tất cả. Như Lâm Tắc Tử đã nói, hải nạp bách xuyên hữu dung nãi đại, nghĩa là biển lớn dung nạp hàng trăm nghìn sông, bởi lòng bao dung mới có thể trở nên vĩ đại. Vách núi nghìn trượng sừng sững vì không mang dục vọng mới có thể trường tồn. Một cái bát chỉ có thể chứa đầy một bát nước, một cái thùng chỉ có thể chứa đầy một thùng nước. Ao hồ, sông, biển có dung lượng khác nhau, lớn mới có thể chứa đựng vạn vật. Nước Mỹ được coi là xã hội di dân đã đứng đầu thế giới hơn 100 năm nay. Một trong những nguyên nhân chính là vì nơi đây có thể dung nạp người tài, các dân tộc, chủng tộc, cũng như các loại học thuyết và tư tưởng khác nhau. Tấm lòng bao dung lớn bao nhiêu thì thành tựu cũng lớn bấy nhiêu. Dung lượng lớn nhỏ từ góc độ con người chính là tấm lòng độ lượng. Có câu thơ rằng, tướng quân ngạc thượng khả tẩu, mà tể tướng đỗ lý năng sanh thuyền, ý là chán. Tướng quân có thể phi ngựa, còn thừa tướng có thể chèo thuyền. Câu này khen ngợi người có tấm lòng khoan dung rộng mở và khuyên nhủ con người nên rộng lượng trong cách đối nhân xử thế. Ngược lại, có câu nói chế giễu rằng bụng chim, ruột gà, tầm nhìn của chuột, để chỉ những người có tấm lòng hẹp hòi, thiếu bao dung. Nhiều đức tính không tốt như đố kỵ, tranh đấu, cuồng vọng đều liên quan đến bụng dạ hẹp hòi. Từ tấm lòng khoan dung của một người có thể nhìn thấy thành tựu của họ. Có lòng khoan dung lớn bao nhiêu thì hưởng phúc và thành tựu bấy nhiêu. Phúc báo và sự nghiệp không chỉ là vinh hoa phú quý mà còn là sự lưu truyền của những giá trị mà người quân tử để lại. Như Đức Chúa Giêsu, dù bị đóng đinh trên cây thập tự giá, nhưng đạo mà Ngài giảng dạy vẫn được lưu truyền đến tận ngày hôm nay. Khổng Tử suốt đời chu du khắp các nước, không ngại gian khổ, đã trở thành gương sáng muôn đời, soi sáng cả vùng đất phương Đông. Tấm lòng rộng mở có thể biến kẻ thù thành bạn bè. Abraham Lincoln, tổng thống vĩ đại của Hoa Kỳ, xuất thân từ hoàn cảnh bần hàn nhưng có tấm lòng bao dung rộng lớn, có thể chấp nhận những người thuộc các sắc tộc khác nhau, kể cả những người đã chế nhạo và lăng nhục ông. Một lần, có một thượng nghị sĩ đã công khai lăng nhục ông, giễu cợt cha ông chỉ là một thợ đóng giày. Dù bị xúc phạm, Lincoln không chút oán giận mà vẫn đáp lại một cách chân thành, và cuối cùng đã nhận được một tràng pháo tay. Khi Lincoln được bầu làm tổng thống, có người khuyên ông nên tiêu diệt các kẻ thù chính trị của mình. Ông đáp rằng, chúng ta không phải là để tiêu diệt kẻ thù chính trị sao? Vậy thì khi chúng ta trở thành bạn bè, kẻ thù chính trị cũng sẽ không còn tồn tại. Dù gặp sự phản đối, Lincoln vẫn quyết định chọn Ulysses S. Grant, một người nghiện rượu và có tính tình nóng nảy, làm chỉ huy quân đội. Nhờ vậy, ông đã giành được thắng lợi trong cuộc chiến tranh Nam Bắc. Sự chân thành và khoan dung của Lincoln đã trở thành câu ngạn ngữ nổi tiếng và một phần trong nền tảng văn hóa Mỹ. Những câu chuyện như vậy không phải là kiểu cách diễn kịch của thời hiện đại, cũng như không phải hành vi hứng khởi nhất thời. Chúng thể hiện cảnh giới tâm tính của sự chân thành và tấm lòng khoan dung lớn lao. Những người có lòng bao dung rộng lớn như vậy sẽ không bị khó khăn và thử thách làm lay chuyển. Ngược lại,
Những người có lòng dạ hẹp hòi, ngay cả những việc nhỏ nhặt cũng có thể khiến họ canh cánh trong lòng suốt đời. Mâu thuẫn vì những chuyện nhỏ nhặt có thể dẫn đến bi kịch. Và cái chết của một người chỉ vì một câu nói không phải là hiếm thấy trong xã hội ngày nay. Một ly nước chỉ cần một chút bùn là trở nên đục ngay, trong khi biển cả mênh mông mỗi ngày nhận hàng triệu con sông đổ về mà không bao giờ thay đổi. Nếu bạn có tấm lòng rộng mở, cả vũ trụ mênh mông cũng có thể mở ra cho bạn. Hãy thử thay đổi chính mình, vì trái đất trong vũ trụ rộng lớn chỉ là một hạt bụi. Nếu bạn mở rộng tấm lòng, bạn có thể thấy cả kỳ quan của vũ trụ. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh Audio Cổ Nhân để không bỏ lỡ những video tiếp theo về triết lý sống, bài học cuộc đời và các giá trị trường tồn. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp để cuộc sống trở nên ý nghĩa và tràn đầy hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.